Xin kính chào và hôm nay sẽ giới thiệu với các bạn về một dòng máy khoan bắt vít dùng binh của Hitachi, mã là DS12DVF3. Và đây là cái vali của chúng ta. Thì cái vali này sẽ giúp các bạn đựng nhiều đồ trong này. Nhiều đồ thì các bạn rất thuận tiện khi các bạn đem đi công trường và đi đâu một công việc xa. Và trong đó chúng ta sẽ có một sách hướng dẫn sử dụng, một phiếu hành chính hãng của nhà nhập khẩu Hitachi. Và đi kèm với nó chúng ta sẽ có này một cái đường binh. Một bên này buổi tối thì bạn sử dụng binh rất là sáng, sử dụng binh của máy khoan luôn. Một cục sạc, hai cục binh này, một cục rồi một cục gắn trên vào máy. Và đây cái máy chúng ta DS12DVF3. Nó sẽ có một cái đầu vít được gắn vào máy này, và logo Hitachi được in như này, và sẽ là thông số kỹ thuật của nó. Mã DS12DV3, sử dụng pin 12V, tốc độ là từ 350 tới 1050 vòng một phút, và có hai tốc độ là nhanh và chậm này. Nhanh, đây là lâu và chậm, hai là nhanh. Và sử dụng cò điều khiển tốc độ đa cấp, thì bóp mạnh nó sẽ đi nhanh, bóp nhẹ sẽ đi chậm. Chạy rất êm, tay cầm rất thoải mái các bạn. Vỏ nhựa của Hitachi cực kỳ cao cấp, nên khi bạn cầm vào thì bạn biết ngay là nhựa giả lộn nhựa tốt hay nhựa dở liền. Ở đây là cái cò nút đảo chiều, thẳng ra, và nó sẽ có 22 cấp lực siết, và thêm một cái chức năng này nó là khoan sắt rất mạnh, giữa không nổi. Và cái khi mà các bạn để cái cần đào ở chiều này giữa này, chúng ta sẽ không bóp được cái cò này. Đó, biết tay các bạn. Và các bạn lưu ý về cái pin 12V này nè, 3 lần sạc đầu tiên thì các bạn phải sạc trên 8 tiếng đồng hồ để giúp cái pin chúng ta bị chín thì nó sẽ giúp tuổi thọ nó cao và ít bị chai. Và những lần sạc tiếp theo thì các bạn lưu ý là chúng ta thấy canh giờ nó đừng để nó dưới 20%. Nếu dưới 20% mà với là khi bạn mà nó bị cạn rồi các bạn phải sạc á, thì pin rất là dễ bị chai. Các bạn lưu ý điều này. Thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về dòng máy khoan binh bắt vít của Hitachi DS12DV3. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu bạn thích, bạn nhấn subscribe và nhấn cái chuông kế bên để chúng ta cập nhật liên tục những video mới của bên mình. Xin chào các bạn.